Bây giờ bạn thử làm theo cách này. Bạn đặt một chiếc gương đối diện với giường bạn đang nằm. Bạn sẽ không bao giờ ngủ ngon được. Theo quan niệm dân gian, nếu bạn để chiếc gương đối diện với giường ngủ, sẽ có những sự việc kỳ quái xảy ra. Hôm nay, Văn Tài hớn hở đi mua một chiếc gương mới về, bởi vì bản thân là người ái kỷ, nên cậu phải luôn luôn muốn thấy hình ảnh đáng yêu của bản thân 24/24 giờ. Vào ban đêm, Văn Tài soi gương suốt 4 tiếng đồng hồ, cho đến tận nửa đêm thì lăn ra ngủ. Nhưng liền sau đó, một sự việc kỳ lạ đã xảy ra. Khi Văn Toàn đang ngủ ngon, bất chợt cậu cảm thấy lạnh lẽo. Cậu mở mắt ra xem thì phát hiện có một đôi giày trước mặt, khiến cậu giật mình mà hét lớn. Nhưng sau khi định thần lại, nhìn kỹ hóa ra đó là đôi giày của mình. Sau cùng, cậu cũng nhận ra tại sao lại cảm thấy lạnh đến vậy. Hóa ra cậu đang nằm trên sàn nhà. Văn Toàn cảm thấy lạ lùng, trong lúc đưa mắt nhìn xung quanh, cậu vô tình nhìn vào gương, cậu không tin vào mắt mình. Cậu thấy bản thân mình trong gương đang nằm trên giường, cậu bèn nhìn sang chiếc giường, không hề có ai ở đó. Chuyện gì xảy ra vậy? Đúng lúc đó, Văn Tài trong gương nở một nụ cười quái dị, nhe hàm răng nanh trắng ẩn, đôi mắt đỏ rực. Ha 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 ha, lại đây nào, hãy tiếp tục ngủ đi. Văn Tài chỉ biết hét lớn sợ hãi. Bỗng bên ngoài có tiếng gà gáy sáng sớm, hóa ra đó chỉ là cơn ác mộng, nhưng giấc mộng này quá chân thật khiến cậu cảm thấy ớn lạnh. Cậu muốn đi qua nhà bạn mình là anh Quân để kể lại sự việc. Trên đường đi, cậu bắt gặp một vị đạo sĩ đang vi hành. Khi nhìn thấy Văn Tài đi ngang qua, đạo sĩ liền bay ra chặn đường. Chàng trai trẻ, tôi nhìn thấy ấn đường của cậu có màu đen, có phải tối qua cậu đã gặp thứ gì không sạch sẽ? Văn Tài tức tối nói. Đồ đạo sĩ Lang Băm, ông tưởng tôi là đứa trẻ lên 3 tuổi chắc, đừng hòng tôi tin những gì ông nói. Cậu nhanh chóng bỏ đi và đến nhà bạn mình, kể lại toàn bộ sự việc tối qua cho anh Quân nghe. Cậu không nghĩ tất cả những gì tôi kể là sự thật, phải không? Tôi nghĩ có lẽ mình chỉ gặp ác mộng. Anh Quân cũng bảo rằng, trước đây, chú hai cũng từng bảo với tôi, đã có người cũng từng đặt gương trước giường ngủ. Nửa đêm nghe tiếng cười kinh dị, khi người kia nhìn kỹ lại, thì có một bóng ma nữ đang mỉm cười ma quái với anh ta trong chiếc gương. Văn Tài thắc mắc. Cậu đang đùa với tôi, phải không anh Quân? Nếu đúng như vậy, làm sao tôi vẫn có thể yên ổn mà đứng đây được chứ? Đêm hôm đó, đúng như mong đợi, chiếc gương trước giường Văn Tài phát ra tiếng cười ma quái. Văn Tài tỉnh dậy và mơ màng, không lẽ cậu lại nằm mơ? Cái thứ gì vậy? Một bóng ma nữ áo đỏ ghê rợn đang mỉm cười với cậu, sau đó nhìn chằm chằm vào cậu và nói bằng giọng ma quái. He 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 he. Đến đây nào, hãy vào đây chơi với ta. Tốt nhất là các bạn không nên thử xác minh câu chuyện trên. Tôi cũng vô tình đặt chiếc gương treo trên tường, đối diện với giường ngủ. Sáng hôm nào tôi cũng thức dậy trong trạng thái đau đầu và mệt mỏi, và mọi thứ đều bình thường trở lại khi tôi dẹp chiếc gương đi.